Nữ tù nhân tên Maya này đang đứng tập thể dục, bất ngờ có một người dí chuôi dao vào gáy của cô ta. Sau đó liền quay người tung cước sút thẳng vào mặt người ở đằng sau. Người phụ nữ cầm chuôi dao nhân lúc Maya mất cảnh giác liền tấn công ngược lại. Một cú đấm thẳng vào mặt Maya, đấm xong tay trái lại sang tay phải. Cứ lia lịa liên tục khiến Maya không có cơ hội được nhìn thẳng để định vị lại đối phương. Nhưng đó cũng là lúc mà con thú bên trong Maya đã hoàn toàn bị khiêu khích. Đầu tiên là dùng chân đạp thẳng vào đầu gối của người phụ nữ kia. Sau đó là một cú đá bay khiến cô ta hoàn toàn mất phương hướng. Không bật dậy như phim kiếm hiệp nhưng cảnh đứng dậy này thật sự rất là hút mắt đấy. Lúc này mới chính là sân khấu của Maya cùng con thú bên trong mình, giống như là đang biểu diễn một bài ballet. Còn chưa kịp để người phụ nữ hiểu ra Maya định làm gì, thì cả cái miệng đã bị Maya đấm liên tiếp vào mặt. Một đấm rồi hai đấm rồi 3, 4, 5, 6 đấm nữa. Mà những cú đấm này chắc chắn là một võ sĩ bình thường không thể nào làm được. Chính xác thì Maya vừa mới đấm liên tiếp 99 cái vào mặt người phụ nữ xấu số kia. Kết thúc màn biểu diễn cú đấm trên nền nhạc ballet vừa rồi là cú đá chân chốt vào cầm đối phương của Maya. Rõ ràng là sau đó sẽ chỉ còn thấy người phụ nữ nằm im bất động ở dưới đất. Lúc này quản trại cũng đến rồi bắt Maya lại. Cô ta bị còng tay và đưa đến nhốt trong một căn phòng tạm giam vừa nhỏ vừa tối tăm không ánh sáng. Nhưng Maya không dễ dàng từ bỏ như vậy. Thay vào đó cô ta còn tập luyện chăm chỉ hơn bình thường. Tất cả chỉ để bản thân trở nên dẻo dai và mạnh mẽ hơn. Nhưng lý do tại sao cô ta lại phải làm như vậy? Thì ra là vì chồng của Maya đã chết trong một vụ ám sát, còn con gái sau đó cũng bị bắt cóc. Bây giờ chỉ còn lại một mình cô ta mới có thể giải cứu được cho con gái của mình, còn phải trả thù là lấy lại danh dự cho chồng của mình. Cô ta là Maya, là một diễn viên múa ballet chuyên nghiệp và nổi tiếng. Chồng của Maya điều hành một nhà máy lọc dầu, việc kinh doanh cũng rất phát đạt. Hai vợ chồng có một cô con gái nhỏ rất đáng yêu và thông minh. Bọn họ ba người vốn dĩ là một gia đình hạnh phúc. Cho đến ngày hôm đó, chồng của Maya bất ngờ bị một nhóm người ám sát. Chồng của cô ta chết ngay tại chỗ. Sau cái chết của chồng, một nhóm người lạ mặt tìm đến Maya. Bọn họ yêu cầu cô ta phải giao lại tất cả những tài liệu bí mật mà chồng ta đã cất giấu. Maya hoàn toàn bị sốc và sợ hãi vì không biết chuyện gì đang xảy ra với gia đình của mình. Cô ta vội đến tìm bạn thân của mình là Mason để xin giúp đỡ. Mason nói với Maya, để loại bỏ những người này thì cô ta nhất định phải tìm ra được số tài liệu quan trọng đó của chồng mình. Nhưng Maya thậm chí còn không nhớ nổi chồng mình đã từng nhắc đến chuyện này hay chưa. Cô ta dù đã tìm kiếm khắp nơi ở trong nhà, nhưng cũng không thấy được số tài liệu đó. Hôm đó, cô bạn thân nhờ Maya đưa đi thăm mẹ ở trong bệnh viện. Nhưng cô bạn thân kia vừa xuống xe thì cảnh sát lại đột nhiên ập đến. Sau đó, cảnh sát cũng tìm thấy gói hàng cấm bên trong xe của Maya. Tiếp tục đến khám xét nhà hát thì cũng tìm thấy gói hàng cấm bên trong tủ thay đồ của Maya. Cho tận lúc này thì Maya mới nhận, thì ra người bạn thân đó cũng đã bị nhóm người bí ẩn mua chuộc. Nhưng cô ta vẫn không hiểu tại sao bạn thân lại làm như vậy với mình. Đó là vì người bạn này cũng muốn giật lấy vai diễn thiên nga trắng của Maya. Maya sau đó bị cảnh sát bắt giữ vì tội tàng trữ ma túy. Mà người phụ nữ ở đầu phim kề dao vào cổ Maya, sau đó lại bị Maya đánh ngược lại đến thừa sống thiếu chết, bất tỉnh nằm dưới đất đó. Thật ra cũng chính là người mà bọn người bí ẩn bên ngoài cài vào. Cô ta vào đây là để điều tra và ép Maya phải khai ra về đống tài liệu mật đó. Nhưng đến cuối cùng đã không tìm được gì lại còn bị đánh trong nhục nhã. Trong lòng vẫn ghim hận phải trả thù Maya. Vì vậy mà tối đó, nhân lúc Maya không để ý cô ta đã vác gậy đến đánh Maya bất tỉnh. Sau đó, cắt cổ tay để tạo thành một vụ tự sát bên trong nhà tù. Không lâu sau đó, Maya được đưa đến bệnh viện nhà tù để cấp cứu. Nhưng trên đường đi, hai nhân viên y tế của nhà tù lại đột nhiên nổi thú tính định làm trò xấu với Maya. Cũng chính vào lúc bọn họ chuẩn bị bắt đầu trò vui của mình, thì sao thì lại nghịch hành. Maya đột nhiên mở mắt, một chân sút thẳng vào đầu nhân viên y tế ngồi cạnh. Người bên cạnh sợ hãi liền vội đến ghi chặt Maya xuống. Nhưng điều mà anh ta không ngờ được là Maya thẳng tay đã cầm chiếc máy rung tim. Bằng cách này mà cô ta đã xử được hai tên nhân viên y tế biến thái ở sau xe. Tiếp đến thì còn tài xế là xong, cuối cùng thì cũng làm chủ được chiếc xe cứu thương. Nơi đầu tiên mà Maya đến chính là nhà của Mason. Maya sau khi được hồi sức trở lại đã cố gắng để nhớ lại những gì mà chồng đã ám chỉ cho mình từ trước. Vô tình quay sang nhìn thấy lọ hoa ở trên bàn. Cuối cùng cũng nhớ ra trước khi bị ám sát, chồng cô ta đã tặng cho cô ta một bó hoa. Vì vậy mà sau đó Maya lại vội vàng đến rạp hát để tìm kiếm lại manh mối. Ở đây cô ta nhìn thấy một bức áp phích đáng nhẽ phải là cô ta ở trên đó, nhưng bây giờ lại là hình ảnh của cô bạn thân khốn nạn. Giờ cũng là lúc để cô ta chơi lại cô bạn thân của mình. Maya đi thẳng một mạch đến phòng thay đồ rồi lấy ra một chiếc lưỡi lam. Sau đó cẩn thận nhét vào đôi giày khiêu vũ của cô bạn thân. Xong việc liền vội vàng rời đi. Cô bạn thân sau đó đi đôi giày ballet và sẵn sàng cho sân khấu của mình. Nhưng cũng đúng vào gas cô ta được làm chủ sân khấu này thì ngón chân bên dưới chảy ra màu đỏ. Còn Maya bên này đã đi vào sau hậu trường để tìm hoa mà hôm đó chồng cô ta đã tặng. Quả nhiên ở bên trong bó hoa có một tấm thiệp, bên trong chính là lời nhắn mà cô ta để lại. Maya lần theo địa chỉ trên thiệp để tìm từ khóa. Sau khi nhập mật khẩu, chiếc két sắt thực sự đã mở ra. Bên trong chính xác là số tài liệu quan trọng mà bọn người bí ẩn đang tìm kiếm. Không còn nhiều thời gian để Maya xem kỹ hơn, cô ta phải rời đi thật nhanh cùng với số tài liệu tuyệt mật này. Nhưng vừa đi được mấy bước thì đã thấy đám thuộc hạ của bọn người bí ẩn đứng chờ ở ngay phía trước. Maya liền lập tức quay người bỏ chạy. Đám thuộc hạ cũng vội vàng đuổi theo sau cô ta. Giữa đường gặp một bà lao công đang lau nhà. Bà lao công chỉ muốn nhắc bọn họ đi cẩn thận nhà trơn. Ai mà ngờ làm ơn lại thành móc oán. Giải quyết xong bà lao công, bọn họ lao vào nhà vệ sinh đập cửa để kiểm tra. Maya ở bên trong cũng đã sẵn sàng với bọn đàn em này. Tên đàn em vừa đẩy cánh cửa ra, Maya liền lập tức đá thẳng chân vào cái đầu chọc. Và với tài năng ballet thiên phú của mình, Maya nhanh chóng hạ gục được hai tên đàn em to béo. Maya đã từng là con thiên nga đẹp nhất trên sân khấu ballet, nhưng hiện thực ác nghiệt đã khiến con quỷ sâu bên trong một người phụ nữ phải sống dậy. Hận thù đã biến Maya từ thiên thần thành ác quỷ chỉ sau một đêm. Và điều quan trọng nhất đối với cô ta lúc này chính là cứu con gái mình.
cuối cùng cũng thoát khỏi bọn đàn em. Maya thay đồ của bà lao công rồi bỏ chạy ra ngoài. Đúng lúc này, Mason cũng gọi đến cho Maya. Anh ta đã sắp xếp để Maya rời khỏi nơi này. Maya cũng lên xe theo lời của Mason. Chỉ là không biết đã đi được bao lâu, Maya phát hiện chiếc xe đang đi ra một vùng ngoại ô. Cô ta cũng bắt đầu cảm thấy có điều gì đó không ổn, liền hỏi tài xế xe bọn họ đang đi đâu. Nhưng Tây AXC không trả lời, liền kéo thẳng màn che xuống. Sau đó, chiếc xe đi đến một nhà kho bị bỏ hoang. Cùng lúc này con gái của Maya cũng được đưa đến đây. Lấy được số tài liệu bên trong túi của Maya xong, bọn người bí ẩn quyết định sẽ xử cả hai mẹ con. Một tên đàn em đến nắm tóc của Maya, chỉ là không ngờ Maya lại tung cước được như vậy. Cứ như vậy, nhà kho bây giờ lại là một sân khấu của Maya. Bây giờ chỉ còn lại một tên đầu trọc, anh ta quay người định đi đến chỗ Maya. Không ngờ Maya đã cầm được súng và bắn liên tiếp vào người của anh ta. Rất nhanh sau đó, cảnh sát cũng đến bao vây nhà kho. Maya sau đó cũng bị áp giải lên đồn. Nhưng Maya biết bọn người bí ẩn nhất định sẽ không dễ dàng buông tha như vậy. Cô ta nhắc cảnh sát rằng tất cả bọn họ đều đang gặp nguy hiểm. Sau đó cũng kể lại tất cả mọi chuyện cho cảnh sát nghe. Còn nhân tiện nhắc anh ta, nói nếu có người nói mình đến từ đại sứ quán và đề cập đến số tài liệu, thì người đó chắc chắn chính là người của bọn người bí ẩn kia. Cảnh sát lúc này vẫn thấy bán tín bán nghi với câu chuyện của Maya. Quả nhiên vừa ra ngoài đã gặp một người đàn ông đầu trọc, và anh ta đang nóng lòng muốn hỏi về số tài liệu. Còn chưa kịp phản ứng đã thấy viên cảnh sát bị bắn chết tại chỗ. Người đàn ông đầu hói lại đi vào và uy hiếp Maya về số tài liệu, hoặc là giao nó ra hoặc là anh ta sẽ tiễn Maya đi cùng với chồng. Đột nhiên thấy anh ta một vẻ mặt đau đớn, thì ra là con gái nhỏ đã dùng dao đâm vào đùi anh ta. Maya vội nhặt khẩu súng vừa bị rơi xuống rồi tiễn luôn người đàn ông đầu trọc. Muốn tưởng mọi chuyện cuối cùng cũng xong, thì đúng vào lúc này, chiếc điện thoại trên người của tên đầu trọc vang lên. Maya đi đến lấy chiếc điện thoại ra, bên trong là một giọng nói quen thuộc. Anh ta đang trách đám đàn em vô dụng làm mất nhiều thời gian, còn nói xong việc thì xử hết cả hai mẹ con Maya. Thì ra người đàn ông bên trong điện thoại muốn xử cả hai mẹ con Maya lại chính là người bạn mà cô ta vẫn luôn tin tưởng Mason. Bên này Maya lại đừng nói cô ta vẫn sống và nhất định sẽ quay lại để báo thù. Cuối phim cũng không rõ kết cục của Mason như thế nào, nhưng rõ ràng nếu đã đánh thức con quỷ trong một người phụ nữ, đặc biệt là một người mẹ, thì rõ ràng là sẽ không bao giờ có được kết thúc tốt đẹp. Vì vậy, nên tốt nhất đừng bao giờ đánh thức con quỷ bên trong bất kỳ người phụ nữ nào. Được rồi, bộ phim của chúng ta hôm nay kết thúc ở đây. Hẹn gặp lại nha cả nhà yêu.